Dạ rồi, mến chào anh chị ha. Thì đây sẽ là cái video thứ tư mà em Dũng chia sẻ về cái chủ đề chim cô gái ha anh chị ha. Và cái chủ đề thứ tư em Dũng muốn gửi đến anh chị đó là cái vấn đề chăm sóc một chú chim cô gái non từ cái lúc mà mới nở đến cái lúc trưởng thành. Nó sẽ trải qua những cái giai đoạn nào để cho những anh chị mà gặp những cái trường hợp mà chim bố mẹ bỏ chim con không chăm sóc á, hoặc là anh chị mình có thể bắt gặp ở ngoài rừng hoặc ngoài thiên nhiên mà không biết cách chăm sóc nó như thế nào, thì em Dũng cũng xin chia sẻ đến anh chị em mình. Mong rằng cái video này nó sẽ hữu ích đối với những anh chị nào đó ở trong cái cộng đồng chơi chim cô gái ha. Rồi thì bây giờ em sẽ đi phân tích sâu vào cái đi phân tích sâu vào cái từng giai đoạn mà mình chăm sóc một cái chú chim non anh chị ha. Thì để nuôi một con chim non từ cái lúc mới nở đến lúc trưởng thành thì chúng ta sẽ trải qua 3 giai đoạn chính anh chị ha. 3 giai đoạn chính. Giai đoạn thứ nhất thì giai đoạn từ 0 cho đến 7 ngày tuổi, thì giai đoạn đây là cái giai đoạn chim còn nhỏ ha. Giai đoạn thứ hai đó là từ 7 ngày tuổi cho đến 21 ngày tuổi, và giai đoạn cuối cùng đó là giai đoạn từ 21 ngày tuổi cho đến 30 đến 40 ngày tuổi anh chị ha. Như vậy giai đoạn đầu tiên, giai đoạn từ 0 cho đến 7 ngày tuổi, thì giai đoạn này chim nó rất là nhỏ, nó chỉ bằng tầm cái ngón cái của chúng ta thôi, cho nên cái giai đoạn này anh chị hết sức lưu ý ha. Cái yếu tố đầu tiên để chăm sóc một chú chim nhỏ khi mới nở thì chúng ta phải tạo cái điều kiện môi trường thuận lợi cho chú chim anh chị ha. Để anh chị giúp em mình kiếm một cái thùng xốp hoặc là một cái thùng cạc tông nhỏ anh chị ha, rồi chúng ta sẽ mua một cái bóng đèn sưởi ấm ha, để cho chúng ta giữ nhiệt cho con cô gái con. Bởi vì cái giai đoạn này con chim nó chưa tự điều tiết được thân nhiệt của nó, cho nên chúng ta phải tác động vào ha. Chúng ta sẽ tạo một cái môi trường giống như bố mẹ đang sưởi ấm cho nó. Và cái yếu tố thứ hai, anh chị giúp em mình kiếm những cái tấm vải mềm này, hoặc là mùn cưa, hoặc là những cái tấm giấy vệ sinh đó. Chúng ta bỏ lót vào bên trong, sau đó chúng ta mới đặt con chim vào để giữ nhiệt cho con chim ha. Rồi về cái phần thức ăn ở giai đoạn 1 này thì anh chị giúp em mình ra tiệm thuốc hoặc tiệm thú y á, mình mua cho em một cái xi lanh nhỏ ha, về chúng ta để mớm để đút cho nó ăn. Giai đoạn này anh chị lúc em mình mua cái loại nhỏ thôi, tại vì lúc này nó con chim nó còn rất là nhỏ, mình có thể nào mình mua cái loại xi lanh bự, xi lanh đại chúng ta đút cho nó ăn được. Chúng ta mua loại xi lanh nhỏ thôi, rồi về mình mớm cho nó ăn. Về cái phần thức ăn thì cái thức ăn á anh chị mình dùng bột gạo ha, bột gạo, bột ngô rồi á. Chúng ta lấy một lượng nhỏ, chúng ta pha với nước ấm, chúng ta trộn vậy cho nó đều lên, rồi anh chị mình hút vô cái xi lanh và chúng ta mớm cho nó ăn. Và anh chị lưu ý giúp em, giai đoạn này nó còn rất là nhỏ, cái phần nhiều của nó hoạt động chưa được tốt á, để anh chị mình chia nhỏ cái bữa ăn ra ha. Và trong một ngày anh chị mình có thể chia từ 4 cho đến 6 bữa ăn trong một ngày ha. Và mỗi lần ăn như vậy á, thì anh chị giúp em mình cho ăn nhỏ ít thôi, tại vì cái hồi nãy em nói cái diều của nó hệ thống xử lý của nó chưa được tốt, diều của nó rất là mỏng ha, cho nên nếu mà mình cho ăn nhiều nó khó tiêu, hoặc là nó xử lý không hết á, thì nó sẽ dẫn đến là chết con chim con ha. Rồi bước qua cái giai đoạn thứ hai, đó là giai đoạn từ 7 ngày tuổi cho đến 21 ngày tuổi anh chị ha. Thì lúc này á về cái yếu tố cái môi trường của nó thì anh chị bắt đầu mình giảm dần cái nhiệt độ sưởi ha. Lúc đầu á ở giai đoạn thứ nhất thì mình để nhiệt độ tầm 35 độ thôi, thì lúc này anh chị mình giúp em mình giảm xuống cho nó gần giống như cái môi trường ngoài tự nhiên ha, để con chim thích nghi dần. Và chúng ta đặt những cái nơi mà thoáng mát, hạn chế mình đặt ở trong góc tủ, góc giường này kia. Nói chung mình đặt những cái nơi thoáng mát, nhưng mà lưu ý tránh gió nhé, thoáng mát cho đặt. Chị đặt ngoài cửa sổ này kia thì
gió lùa vào chết chim á. Rồi đó là cái yếu tố môi trường. Rồi cái phần thức ăn thì giai đoạn thứ hai này anh chị mình bắt đầu tập cho nó ăn cám gà anh chị ha. Cám gà thì anh chị mình cũng cho một cái lượng nhỏ, nhưng mà anh chị mình pha với lại nước lạnh bình thường thôi, không cần là pha với nước nóng nước ấm như ban đầu ha. Chúng ta tập dần cho nó ăn. Và từ cái lúc mà 10 ngày tuổi trở lên thì anh chị giúp em mình lúc này mình tập cho nó ăn ngũ cốc ha. Có thể là ăn hạt kê hoặc là cỏ mâm, mình ngâm nước cho nó mềm ra rồi mình cho nó ăn anh chị ha. Từ cái giai đoạn mà từ 15 ngày tuổi cho đến 21 ngày tuổi thì lúc này chim nó đã mọc nó trổ lông rồi, và nó đã bắt đầu hoạt động vỗ cánh, rồi nó đi lung tung rồi, thì anh chị mình giúp em mình thay đổi cho nó một cái thùng giấy, một thùng cạc tông to hơn để tạo một cái môi trường rộng rãi thoáng đãng để cho chú chim mình nó hoạt động, nó vươn cánh nó này kia, để cho những cái cơ bắp, những cái bộ xương của nó được phát triển đồng đều nhất anh chị ha. Rồi anh chị giúp em cái giai đoạn này chúng ta cũng nên đặt một những cái cầu để cho chú chim của mình nó nhảy lên nhảy xuống để nó tập luyện, tập vỗ cánh bay và nó giãn gân giãn cốt ha. Một cái lưu ý nữa ở giai đoạn này thì từ 15 đến 21 ngày tuổi thì anh chị cũng giúp em là mình nên đem chim ra phơi nắng ha. Và cái giai đoạn mình phơi nắng là từ cái lúc mà từ 6 cho đến 8 giờ, ở đây là cái giai đoạn mà nắng nhẹ không quá gắt, chúng ta đem chim ra phơi nó không bị chết chim, hoặc là bị nắng quá chim nó bị say nắng ha. Lúc này tại vì chim nó còn chim con anh chị mình lưu ý giúp em. Và chúng ta phơi nắng như vậy có mục đích gì? Thì nó giúp một con chim nó phát triển được toàn diện hơn ha. Tại vì khi mà phơi nắng như vậy thì nó sẽ tăng sức đề kháng, tăng sức khỏe cho con chim con ha anh chị ha. Rồi cái giai đoạn mà cuối cùng, giai đoạn thứ ba, nó từ 21 đến 30 đến thậm chí là 40 ngày tuổi, tùy vào cái con chim nó phát triển nhanh và phát triển chậm ha. Cái phần này cái phần thức ăn thì lúc này anh chị giúp em mình giảm cái lưu lượng thức ăn cám gà lại, và lúc này anh chị mình tăng cái lưu lượng hạt ngũ cốc, hạt kê, hạt thóc lên để cho con chim nó quen dần với lại thức ăn giống như con chim trưởng thành, và nó tập ăn dần, và nó một thời gian nữa là nó tự nó ăn luôn, không cần chúng ta chăm sóc. Và lúc này anh chị cũng giúp em mình đặt một cái hũ nước nhỏ để cho con chim nó tập nó tự uống ha, để nó tự ăn tự uống, nó không cần chúng ta, nó không phụ thuộc vào chúng ta nữa. Và anh chị cũng giúp em giai đoạn này chúng ta thường xuyên tiếp xúc với chú chim non, để chú chim non nó gần gũi chúng ta hơn. Tại vì cái giai đoạn này rất là quan trọng luôn. Anh chị biết sao, nếu mà giai đoạn này anh chị mình bỏ bê nó và nó tự ăn tự này kia thì nó sẽ sau này nó lớn nó vẫn nhát nha. Nhưng mà nếu mà giai đoạn này anh chị vẫn gần gũi với nó, về anh chị vẫn có thể mớm cho nó một cái thức ăn này, hoặc là cho nó một cái thức ăn, cứ tập như vậy thì nó lớn lên nó sẽ ghiền anh chị ha, gọi là ghiền người chứ còn nếu mà anh chị bỏ bê thì nó sẽ nhát giống như chim bổi luôn ha. Thì cái giai đoạn này rất là quan trọng ha. Như vậy là những cái giai đoạn, 3 giai đoạn cơ bản mà mình chăm sóc một chú chim cô gái non từ cái lúc mới nở đến lúc trưởng thành anh chị ha. Và tóm tắt lại thì đây là những cái bước căn bản để chăm sóc một chú chim. Và một cái lưu ý nhỏ cuối cùng em cũng muốn chia sẻ đến anh chị, đó là khi mà chúng ta chăm sóc một con chim như vậy nó sẽ không được tốt bằng bố mẹ nó chăm nó. Cho nên là những cái giai đoạn đó anh chị phải theo dõi sát sao để chúng ta biết được cái tình hình của chú chim nó như thế nào, nó có phát triển non bộ nó có tốt hay không. Nếu mà nó trong cái lúc mà mình chăm sóc, mình cho nó ăn như vậy, chúng ta thấy nó ù rũ nè, nó không ăn nè, hoặc là nó đi vệ sinh bị chảy, thì anh chị
chúng ta phải xử lý ha, trong này chúng ta sẽ làm cho chú chim của mình bị chết đi ha anh chị ha. Chị giúp em mình lưu ý những cái phần đó. Thì nếu mà anh chị gặp cái vấn đề gì thì anh chị có thể comment ở dưới cái video để em có thể chia sẻ chi tiết hơn cho anh chị ha. Rồi rất mong cái video của em nó sẽ bổ ích và giúp một số anh chị nào đó trong cái cộng đồng chơi chim này. Như vậy cái video của em đến đây là kết thúc. Mong rằng anh chị em mình sẽ yêu quý và đón nhận cái video của em, và mong rằng anh chị mình ủng hộ cái kênh của em để em có động lực để tạo ra nhiều cái video hay hơn, ý nghĩa hơn và chuyên sâu hơn. Như vậy em xin kết thúc ở đây. Em xin chào ạ.